Sau khi vợ chồng qua đời, họ mới biết thế giới mình sống là một cuốn tiểu thuyết có tên Mặt Thế Giả Thiên Kim Thị Vạn Nhân Mê. Và anh ta chỉ là một nhân vật phụ pháo hôi. Thiên kim thật gây họa, anh ta chịu giao. Thiên kim giả gặp nguy, anh ta liều mạng. Giả thiên kim khóc vài tiếng. 4 tên anh em cặn bã cướp mất ba lô của anh ta. Cuối cùng, bị vắt kiệt giá trị. Anh ta bị bỏ lại trong hang huyết ma, chết không toàn thây. Có lẽ ông trời thấy anh ta chết quá thảm, nên anh ta được tái sinh. Bây giờ là thời điểm nào? Tô Tây quan sát xung quanh. Cuối cùng xác định, cô đã tái sinh vào tháng thứ 3 sau khi mặt thế bùng nổ. Thời điểm này là thật sao? Người khác tái sinh trước mặt thế để chiếm tiên cơ, tích trữ vật tư. Còn tôi thì nhặt rau dại à? Đúng rồi, Tô Tây đi dọc theo kệ hàng đến cuối. Từ dưới cùng của kệ tạp hóa, đào ra một hộp giấy. Chuông cảnh báo trong lòng Tô Tây vang lên. Kiếp trước, khi cô nhặt được dị bảo này, bị Diệp Tâm Nhu bắt gặp. Cô ta gọi vài tên anh em cặn bã, vừa cướp vừa dụ dỗ lấy mất dị bảo. Lần này cô đến sớm một ngày, mà vẫn bị Diệp Tâm Nhu bắt gặp. Chị ơi, chị nhặt được dị bảo rồi. Em đi gọi các anh đến. Mẹ ơi, anh cả ơi, mau đến. Chị nhặt được dị bảo rồi. Tô Tây không do dự. Ba la là năng lượng, ông ca là ca, tiểu ma tiên biến thân. Chúc mừng bạn hấp thụ thành công năng lượng. Từ cây đũa ma thuật tiểu ma tiên ba la la, nhận được kỹ năng vô địch biến hóa, kích hoạt kỹ năng, bạn có thể biến thành bất kỳ sinh vật chưa bị ô nhiễm nào trong bán kính 3 mét. Hoàn thành nhiệm vụ biến thân, bạn sẽ nhận được khả năng biến thân vĩnh viễn. Chỉ khi đó mới có thể nhận được thiên phú của sinh vật. Tiêu hóa xong thông tin, mắt Tô Tây sáng rực đáng sợ. Kỹ năng này có tiềm năng cao đến đâu? Tương lai khủng khiếp thế nào, không cần nói cũng rõ. Giờ cô đã lấy lại được thứ thuộc về mình. Hoàn toàn không cần ở lại đây nữa. Chị định đi đâu? Mẹ, anh cả, Tâm Nhu không lừa mọi người. Chị thật sự nhặt được dị bảo. Nó ở trong ba lô của chị. Tô Tây, Tâm Nhu nói thật đúng không? Lấy ra xem nào. Không được. Thấy Tô Tây từ chối, ánh mắt cả nhà đều lộ vẻ bất mãn. Chị thật sự may mắn quá. So ra thì Tâm Nhu thật sự xấu hổ. Ngay cả dao cũng không cầm nổi, chỉ biết kéo chân mẹ và các anh. Con là áo bông nhỏ của mẹ, sao có thể là gánh nặng được? Tô Tây, con là chị, phải biết nhường em gái. Dị bảo này đưa cho nó dùng trước đi, nhanh lên. Nếu không đừng trách ta không khách sáo. Tâm Nhu được nuôi dưỡng từ nhỏ, không có khả năng tự bảo vệ. Dị bảo này cứ đưa cho Tâm Nhu trước. Thật đấy, như vậy chúng ta cũng bớt lo cho anh cả. Diệp Minh Xuyên không nói gì, nhưng ánh mắt lạnh băng đã thể hiện rõ thái độ. Cô cũng biết mình hay kéo chân sau à? Mà thế 3 tháng rồi, mà vẫn đi đôi giày cao gót. Cô muốn hại chết ai hả? Anh, em không có. Em thật sự không muốn hại ai cả. Cô, nếu giờ này đánh trúng Tô Tây, không chết cũng tàn phế. Lão Tam, dừng tay. Hừ, để cướp dị bảo của tôi cho con nuôi. Các người thật sự ra tay được. Từ hôm nay, tôi, Tô Tây, đoạn tuyệt quan hệ với nhà Diệp gia. Từ nay, đường ai nấy đi, không liên quan gì nhau. Nói xong, Tô Tây xoay người nhảy từ cửa sổ xuống. Mau chặn chị ấy lại. Chị ấy mang dị bảo ra ngoài, dễ bị người ta để ý. Tô Tây, chỉ cần cô quay lại nhận lỗi, chúng tôi vẫn coi cô là em gái. Là tấn công tinh thần, Lão đại cặn bã ra tay rồi. Quả nhiên, Diệp Minh Xuyên đứng ở cửa sổ lầu 2 trung tâm thương mại, mặt đen như đít nổi nhìn cô. Bên cạnh là cả nhà Diệp gia, ai nấy sắc mặt khó coi. Một lúc sau, Tô Tây chịu đựng chóng mặt và buồn nôn, ăn một miếng bánh mì, lại lấy nước uống vài ngụm, rồi ép mình chìm vào giấc ngủ. Chỉ khi nghỉ ngơi tốt, hồi phục sức lực mới đủ sức một mình đối mặt với mặt thế tàn khốc này. Không biết bao lâu sau, một tiếng gào thét kinh hoàng xé toạc màn đêm tĩnh lặng. Một cặp nam nữ bị vài con huyết ma đuổi theo không ngừng. Mắt thấy sắp bị đuổi kịp, người đàn ông đột nhiên kéo người phụ nữ đẩy về phía sau. Đây chính là mặt thế, bạn mãi mãi không biết được đòn chí mạng sẽ đến từ đâu. Kẻ ra tay là ai?
Rất nhanh, người phụ nữ bị huyết ma gặm nhấm chỉ còn lại đống xương trắng. Bên cạnh, chiếc ba lô đôi nhuộm đỏ máu. Phòng to, ước chừng chứa không ít đồ. Tô Tây lặng lẽ lao ra giữa đường, kéo ba lô đôi, định nhanh chóng rút lui. Thế nào, phát hiện người khả nghi chưa? Tôi đã kiểm tra xung quanh, không thấy ai. Chúng ta kiểm tra 3 tòa nhà, phát hiện có dấu vết di chuyển trong góc, lần theo dấu vết. Người đó rất có thể đã treo tường rời đi. Các anh có thấy ai từ khu này đi ra không? Không, chúng tôi canh cổng suốt. Không thấy ai ra ngoài. Nhiều người thế này lại có dị năng giả. Chỉ để tìm một cái ba lô vật tư sao? Đi, khôi phục trạng thái cạnh tranh. Tô Tây lập tức từ trên cây trèo xuống, men theo tường bao chạy điên cuồng về phía trước. Cô nhớ ở chỗ ngoặt phía trước có một cống ngầm. Hồi mặt thế mới bùng nổ vài ngày. Diệp Tâm Nhu từng đi qua đây, suýt bị một con chuột biến dị cắn. Mấy tên anh em cặn bà đã tiêu diệt đàn chuột, cùng toàn bộ sinh vật trong cống ngầm. Vô tình lại giúp cô. Cống ngầm thông từ phía. Có lẽ là cách duy nhất để cô thoát thân lúc này. Cùng lúc đó, một người đàn ông bị đánh máu me đầy người, hoảng loạn không ngừng dập đầu xin tha. Tôi thật sự không nhặt ba lô nào. 2 ngày nay tôi không ra khỏi cửa. Mấy người còn lại nhanh chóng lục soát cả căn phòng. Một người lắc đầu, không có. Vô dụng thì giết, tiếp tục tìm. Đào 3 thước đất cũng phải tìm ra. Những người đàn ông này chưa kịp cầu xin đã bị đóng băng thành tượng. Bị đông cứng thành băng. Trong khu dân cư, từng của cầu lửa nện xuống, cây cối xung quanh cháy thành biển lửa. Cây đại thụ Tô Tây từng ẩn nấp, bị một quả cầu lửa lớn như bóng đá đánh trúng, lập tức bùng lên ngọn lửa dữ dội. Đi kiểm tra xung quanh xem có cống ngầm hay gì không. Vào xem thử. Lúc này, Tô Tây nhìn chằm chằm bức tường trước mặt nghĩ thầm. Phía trước đường bị chặn. Phía sau là truy binh, chẳng lẽ trời muốn diệt tôi? Đột nhiên, phát hiện sinh vật có thể biến thân. Một con kiến đen nhỏ có thể tiến hành biến thân. Có muốn biến thân không? Chọn biến thân tạm thời. Biến thân thành kiến. 3 tiếng sau sẽ kết thúc biến thân. Sau này, loại sinh vật này sẽ bị loại khỏi danh sách biến thân. Chọn biến thân vĩnh viễn. Cần hoàn thành nhiệm vụ sau, sống sót 24 tiếng với thân kiến. Mang vật nặng hơn mình đi 10.000 bước. Hoàn thành nhiệm vụ, bạn sẽ nhận được khả năng biến thân thành kiến vĩnh viễn, đồng thời nhận thiên phú nâng cấp của kiến. Vạn tượng chi lực, hãy lựa chọn. Thật là tuyệt cảnh cầu sinh. Tô Tây lập tức quyết định biến thân. Nhưng đột nhiên nghĩ ra, tại sao bọn họ truy đuổi gắt gao như vậy? Một cái ba lô thôi mà. Kiểm tra ba lô trước đã. Rất nhanh, một cây châm gỗ nam mục tỏa hương ngọc lộ ra. Quả nhiên có dị bảo, lại là loại không gian. Kiếp trước, trong 6 tháng lăn lộn, cô từng thấy nhiều người kích hoạt dị bảo. Cây châm gỗ nam mục này là một trong số đó. Đây, có cống ngầm. Thành công, Tô Tây tinh thần phấn chấn. Ý thức xuất hiện trong một không gian khép kín. Không kịp kiểm tra, cô nghe thấy tiếng bước chân gấp gáp tiến đến. Tôi chọn biến thân vĩnh viễn. Bạn chọn biến thân vĩnh viễn. Bắt đầu biến thân. Ha ha, một đám người nhanh chóng xông vào. Câu lửa và đèn tin chiếu sáng cả lối đi. Người phụ nữ này để trốn đội săn mặt thế. Chạy vào cống ngầm và biến thành một con kiến nhỏ. Một đám người nhanh chóng xông vào. Trời ơi, ánh sáng chói thế này. Liệu có bị phát hiện không? May mắn, đám người quét một vòng. Không hề để ý dưới đất có một con kiến nhỏ. Rồi nhanh chóng rút lui. Cửa ải này xem như có. Tiếp theo, nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ biến thân, để còn đại triển thân thủ. Cuối cùng, Tô Tây tìm được một mẩu gỗ khô. Ước chừng hơi nặng hơn cô lúc này. Mỗi bước đi, con số khoảng cách trong đầu cũng thay đổi. 5 phút sau, theo tốc độ này, 1.000 bước là 50 phút, 10.000 bước là 500 phút. Cố lên! Tối qua đến giờ chưa ăn gì. Lại bận rộn 2 tiếng. Tô Tây giờ cần lấp đầy bụng. Nghỉ một lát, Tô Tây bắt đầu gặm miếng bánh mì mềm. Miếng bánh mì bị cắn, chỉ để lại một vết nhỏ xíu.
Chúc mừng bạn hoàn thành nhiệm vụ biến thân, mang vật nặng hơn mình đi 10.000 bước. Giờ chỉ cần tìm nơi an toàn ngủ một giấc. Chờ thời gian biến thân kết thúc. Tô Tây trèo lên tường, trốn vào một khe nứt, giấu mình kỹ. Ngay giây tiếp theo, cô chìm vào giấc ngủ. Không biết bao lâu sau, một âm thanh ngày càng gần. Đột nhiên, khi đi ngang qua Tô Tây, âm thanh dừng lại. Tô Tây giật mình tỉnh giấc. Không kịp suy nghĩ, vội lùi mạnh về sau. Một vật nhọn đâm vào vị trí cô vừa đứng. Sinh vật biến dị. Tô Tây cảnh giác nhìn ra cửa hang. Là nhện độc mắt đỏ biến dị. Thứ này vốn là thiên địch của kiến. Lại còn biến dị. Hiện tại tôi tuyệt đối không đối phó nổi. Xem ra chỉ có thể chờ hoàn thành nhiệm vụ biến thân. Nhận được vạn tượng chi lực mới có thể lật ngược tình thế. Tô Tây vội kiểm tra tiến độ nhiệm vụ trong đầu. Còn lại đúng 1 phút. Cố lên! Trời ơi, cứu với! Chúc mừng bạn hoàn thành nhiệm vụ biến thân vĩnh viễn. Nhận được khả năng biến thân thành kiến nhỏ và thiên phú nâng cấp của kiến. Vạn tượng chi lực, Tô Tây cảm nhận một luồng ấm áp trào ra trong cơ thể. Lan tỏa đến tứ chi trăm hài, toàn thân tràn ngập sức mạnh kỳ diệu. Wow, đây là vạn tượng chi lực sao? Giờ dùng con nhện độc nhỏ này thử sức xem. Kết thúc biến thân. Không gian dị bảo không thể biến thân. Tô Tây lao ra khỏi hang. Kết thúc biến thân. Ha ha, không ngờ đúng không? Đây mới là bản thể của chị. Tên nhỏ, chịu chết đi. Bên ngoài không còn âm thanh nào, một mảnh tĩnh lặng. Cả khu dân cư bị thiêu rụi sạch sẽ. Có thể thấy tối qua đám người đó tức giận thế nào. Trốn đến nơi an toàn, Tô Tây bắt đầu tính toán chuyện tiếp theo. Kiến tuy nhỏ, dễ ẩn nấp, nhưng tốc độ di chuyển quá chậm. Nếu có được thiên phú tốc độ, kết hợp lại sẽ hoàn hảo. Sinh vật nhanh nhất là mèo. Nhưng trong môi trường sinh tồn hiện tại, mèo chưa biến dị khó sống sót. Một con chuột biến dị đủ sức nghiền nát. Một con mèo trưởng thành chưa biến dị. Ngoài việc tìm sinh vật phù hợp để biến thân, mục tiêu thứ hai là tìm dị bảo. Kiếp trước, trong 6 tháng lăn lộn, cô từng thấy không ít dị bảo. Tô Tây lập tức nhớ lại các địa điểm từng gặp dị bảo kiếp trước. Ghi nhớ kỹ trong lòng. Việc cuối cùng là vật tư. Mà thế 3 tháng rồi. Muốn tìm vật tư hoang dã toàn dựa vào giờ đã đoạn tuyệt với nhà Diệp gia. Vật tư tôi liều mạng kiếm được, nhất định phải lấy lại. Nghĩ là làm, không nghỉ ngơi thêm. Cô lập tức lên đường đến trung tâm thương mại của Diệp gia. Vật tư của Diệp gia đều được cất ở đại sảnh lầu 1. Trong một pháo đài kín do Trương lão nhị dùng dị năng thổ hệ xây. Xung quanh có vệ sĩ canh gác 24/24. Tô Tây biến thành kiến nhỏ, lặng lẽ bò đến trung tâm thương mại. Vào trung tâm thương mại, Tô Tây ngẩng đầu nhìn. Sau cửa ẩn một gã to lớn, thân hình rắn giỏi, ánh mắt sắc bén nhất. Hắn là vệ sĩ nhà Diệp gia, cự thân thủ lợi hại. Ngoài ra, trong trung tâm thương mại, còn 4 người khác ẩn nấp ở các góc, đều không có dị năng, người thường căn bản không phát hiện ra. Biến thành kiến nhỏ, Tô Tây không ai phát hiện. Tô Tây biến thành kiến nhỏ. Rất nhanh đã đến pháo đài ở trung tâm đại sảnh. Pháo đài này lên mạch, chỉ để lại một ông cửa sổ trên đỉnh. Đứng ở lầu 2, qua cửa sổ có thể thấy tình hình bên trong pháo đài. Tô Tây men theo tường bò lên, quyết định ra tay từ cửa sổ. Tường quá dày và cứng, đào mất rất nhiều thời gian. Giữa lúc đó, một âm thanh nhỏ xíu vang lên. Kính bị đập ra một lỗ nhỏ. Xung quanh vẫn tĩnh lặng như cũ, rõ ràng không ai phát hiện. Tô Tây chui qua lỗ vào pháo đài, lặng lẽ biến lại thành người, thu vật tư vào không gian, phải chạm vào vật mới được. Kiến quá nhỏ, hành động quá chậm. Thu. Đang thu hăng xây, bên ngoài đột nhiên vang tiếng phanh xe. Trương lão đại về sớm. Theo thói quen của hắn, mỗi lần về sẽ kiểm tra vật tư ngay. Tô Tây vội tăng tốc, quét sạch cả kho, rút lui. Lão Tam, mau lấy thuốc. Long Nhị, Long Ngũ bị thương. Tô Tây nằm trên pháo đài cao 3 mét. Nhìn rõ tình hình bên dưới. Long Ngũ bị thương, lưng cháy đen. Rõ ràng bị dị năng hỏa hệ tấn công. Tiếp đó, một người nữa được khiêng đến, ống quần bên phải cuốn cao, để lộ cẳng chân tím đen. Đây là độc thương. Chắc chắn do dị năng độc hệ gây ra.
Hai người này cơ bản không cứu được, trừ phi Diệp lão đại tìm được dị năng giả hệ chữa trị. Chữa trị thuật, tương truyền có thể hồi sinh người chết, trừ những vết thương này chắc chắn không thành vấn đề. Anh cả, sao họ bị thương nặng thế? Còn ai dám động vào người nhà Diệp gia? Là một đội săn bảo. Đối phương có 3 dị năng giả, đều là hệ tấn công. Long Nhị bị cầu lửa của đối phương đánh trúng lưng. Long Ngũ bị dị năng độc hệ của đối phương làm đông cứng một chân. Nếu không nhờ đại thiếu gia kịp thời phản kích, Nhị thiếu gia dựng tường đất chặn lại. Dành thời gian cho chúng ta rút lui, chắc chúng ta đã bỏ mạng hết ở đó. Thiếu gia, Long Nhị, Long Ngũ còn cứu được không? Diệp lão đại không biết mở lời thế nào. Diệp Tâm Nhu bên cạnh đột nhiên mắt ngấn lệ, nói, Long Nhị, Long Ngũ vì đi tìm chị mà bị thương. Dù thế nào, chúng ta cũng sẽ cố gắng cứu chữa. Lời này vừa nói ra, các vệ sĩ nhìn Diệp Tâm Nhu với ánh mắt đầy cảm kích. Hôm nay tôi nói rõ ở đây. Các anh đi theo tôi, làm việc cho tôi. Chỉ cần không phản bội Diệp gia, bất cứ lúc nào, Diệp gia cũng không bỏ rơi các anh. Trong phút chốc, không khí trở nên ấm áp. Chỉ có Tô Tây bị cái nồi từ trên trời rơi xuống làm tức đến nhảy dựng. Không phải, cô bị điên à? Rõ ràng đi tìm vật tư. Cặp chuyện lại đổ lên đầu tôi. Giờ cô đã có vạn tượng chi lực. Xử lý Diệp Tâm Nhu chỉ là chuyện đảm bảo khiến cô ta cả đời này không quên. Đột nhiên, một cơn gió mạnh thổi tung cánh cửa, gào rít lướt qua. 4 tên cặn bã nhà Diệp bản năng bảo vệ Diệp Tâm Nhu ở giữa. Chỉ có con kiến nhỏ Tô Tây bị cơn lốc cuốn bay, đập đầu vào tường. Cơn gió này quái lạ thật. Thập Nhất, mau đóng cửa lại. Mọi người kiểm tra xem có ai bị thương không. Báo cáo lần lượt. Số 1 bình thường, số 2 bình thường, số 3 bình thường, số 4 bình thường. Xem ra chỉ là một cơn gió. Mọi người đừng hoảng. Trên bức tường cách đó 30 mét. Tô Tây không cam tâm, nhưng cô hiểu ra có thiên đạo bảo vệ. Nếu cô muốn đối phó nữ chính, người bị thương chỉ có thể là chính mình, nhưng cô đã được tái sinh. Còn bảo vệ được dị bào của mình, điều này chứng minh cốt truyện không phải bất biến. Ẩn nhẫn phát triển, chờ thời cơ. Nữ phụ pháo hôi tái sinh trở về, nhìn thấy nữ chính trà xanh chỉ muốn tát cho một cái. Kết quả giữa đường bị một cơn gió yêu quái thổi bay, suýt nữa bỏ mạng. Đây là trong nhà mà, còn thiên lý nữa không? Tô Tây điều chỉnh tâm trạng, chuẩn bị lén lút đi lấy chiếc Hammer và xe địa hình ngoài cửa. Kết quả thấy Diệp lão đại dẫn Diệp Tâm Nhu bí mật rời đi. Tâm Nhu, đây là dị bảo anh vô tình lấy được. Đưa cho em tìm cách kích hoạt và dung hợp. Dị bảo, Hanji, đánh nhau sống chết. Quả nhiên liên quan đến dị bảo. Lấy dao phẫu thuật làm vật dẫn, chẳng lẽ là dị năng chữa trị? Phải biết rằng, thuộc tính dị bảo có liên quan nhất định đến vật dẫn. Ví dụ như kỹ năng biến hóa của Tô Tây, vật dẫn là cây đũa ma thuật biến thân. Dị năng hệ thực vật của Diệp Lão Tam, vật dẫn là một chậu cây. Dị năng hệ thổ của Diệp Lão Nhị, vật dẫn là một tượng đất. Dị năng hệ tinh thần của Diệp Lão Đại, vật dẫn là một quả cầu pha lê. Diệp Tâm Nhu nắm chặt dị bảo, mắt lấy lên ánh sáng tham lam. Anh cả, đây là dị bảo các anh liều mạng lấy được. Đưa cho em dung hợp, thật sự được sao? Sao lại không được? Đây là anh và lão đại tìm thấy. Chúng anh muốn cho em thì em cứ nhận. Hôm qua là ai khóc lóc vì không có dị năng, tự thấy mình là gánh nặng. Anh hai, anh còn trêu em nữa. Em không thèm để ý anh nữa. Tô Tây lặng lẽ rút lui, chạy về phía chiếc Hammer trong nhà để xe. Mau tránh ra, Long Nhị. Long Ngũ được cứu rồi. Tâm Nhu thức tỉnh thuật chữa trị. Mọi người tại đó sững sờ, phản ứng lại, nhao nhao kích động và vui mừng nhìn Diệp Tâm Nhu. Thật sao? Tiểu thư thật sự thức tỉnh thuật chữa trị. Chuyện lớn thế này còn có giả sao? Tâm Nhu, em xem cho Long Nhị trước. Nó bị thương nặng, chờ vết thương ổn định rồi xem chân cho Long Ngũ. Dạ, anh cả. Diệp Tâm Nhu dưới ánh mắt chú ý của mọi người, đặt tay lên vết thương của Long Nhị. Ánh sáng trắng dịu nhẹ từ lòng bàn tay tỏa ra, bao phủ vết thương. Long Nhị, đây là lần đầu tôi thi triển dị năng. Nếu anh thấy khó chịu, nhất định phải nói để tôi điều chỉnh. Tôi sẽ điều chỉnh. Long Nhị, tôi chỉ thấy lưng ấm áp, còn hơi ngứa. Không có gì khó chịu cả. Tiểu thư, cảm giác ngứa. Nhanh thế sao? Mọi người nhìn xem, vết thương của anh ta thật sự đang lành lại. Thuật chữa trị thần kỳ quá. Có cái này, sau này chúng ta bị thương cũng không phải sợ nữa. Một đội ngũ, một khi có dị năng giả chữa trị làm hậu thuẫn, tỷ lệ sống sót và sức chiến đấu sẽ thay đổi long trời lở đất. Lúc này, mọi người đều có một suy nghĩ. Ôm chặt đùi nhà Diệp ra. Nhanh thế đã tìm được cách kích hoạt. Đúng là con cưng của trời.
Tô Tây nhân lúc mọi người bị Diệp Tâm Nhu thu hút, liền chạy ngay ra xe địa hình phía sau, lấy xong xe địa hình, lấy luôn chiếc Hammer. Tô Tây không ngoảnh đầu, quay người bỏ chạy. Nhưng đầu lớn dễ bị phát hiện, chạy chậm là không thoát được đâu. Diệp Tâm Nhu lập tức dừng tay, cả người hơi suy yếu. Giờ tôi chỉ làm được đến mức này, có thể tạm thời ổn định vết thương của Long Nhị. Muốn khỏi hoàn toàn thì cần chữa trị thêm vài lần. Giữ được mạng là tốt rồi, có thuật chữa trị của em, rồi sẽ khỏi thôi. Đúng vậy, Tâm Nhu, em vừa thức tỉnh thuật chữa trị. Đừng ép bản thân quá. Cảm ơn anh, uống nước nghỉ một chút. Cảm ơn anh cả. Em không sao, em lão đại. Xe biến mất rồi. Xe to thế sao có thể biến mất được? Không nghe thấy tiếng xe sao? Tôi canh ở đây suốt. Không nghe thấy động tĩnh gì. Xe to thế không thể tự dưng biến mất được. Hỏa pháp che mắt. Không có gì cả, xe thật sự biến mất rồi. Vật tư của chúng ta có khi nào cũng tự dưng biến mất không? Diệp lão đại sắc mặt đại biến, dẫn Diệp lão nhị vội chạy về phía pháo đài. Là ai? Ai làm chuyện này? Chuyến này kiếm bộn rồi. Tô Tây vui vẻ bò vào góc, tìm một vị trí thoải mái bắt đầu nghỉ ngơi. Ngủ ngon một đêm. Sáng sớm, Tô Tây vươn vai, bò ra từ góc tường. Cường ca, nhà Diệp gia thật sự kích hoạt và hấp thụ dị bảo đó rồi. Từ bao giờ dị bảo dễ phá giải thế? Trước sau chưa đến nửa tiếng đâu nhỉ? Đối phương đúng là đã nhận được thuật chữa trị. Hình như là tiểu thư nhà Diệp gia, còn chữa khỏi hai người bị chúng ta đánh trọng thương. Giờ thật sự phải đánh rồi. Nếu không thể một đòn hạ gục đối phương, đánh kéo dài, chúng ta chắc chắn không trụ nổi. Nhưng trận này nhất định phải đánh. Trong 3 ngày mất liền 2 dị bảo. Lão đại đang tức điên lên đấy. Dị bảo mất rồi thì thôi, nhưng chúng ta có thể cướp lại mà. Con bé nhà Diệp gia đó, tôi từng gặp, trông cũng không tệ. Nhà Diệp gia trước mặt thế cũng là hào môn. Cướp về cho lão đại làm người phụ nữ cũng không tệ. 3 ngày mất 2 dị bảo. Đám người này chẳng phải là nhóm bị tôi cướp một dị bảo, rồi lại đối đầu với nhà Diệp gia sao? Lại có người đến. Tô Tây trốn sau cửa sổ, nhìn qua khe hở cửa sổ ra ngoài cửa. Một người đàn ông bước lớn vào. Tô Tây nhìn rõ diện mạo người này, đồng tử co rút. Người này chính là một trong những con chó trung thành của Diệp Tâm Nhu, tương lai là trùm lớn đứng sau tổ chức săn bảo lão đại của Diệp Yến. Lúc Yến, ai ở đó? Tiếng quát này kéo Tô Tây về hiện thực. Hắn thấy tôi rồi. Không đúng, tôi trốn rất kỹ. Vậy là vừa nãy tôi thất thần nhìn hắn. Bị hắn phát giác. Khả năng quan sát nhạy bén thật. Tô Tây chịu đựng áp lực khủng bố từ xung quanh. Có chút khó hiểu. Lần này tôi bảo vệ được dị bào của mình, thay đổi hướng đi của cốt truyện. Kết quả, ngày hôm sau Diệp Tâm Nhu lại lấy được một dị bào khác. Còn sớm thiết lập quan hệ với Lục Yến. Sao cảm giác tình cảnh của tôi còn tệ hơn kiếp trước thế này? Phải nhanh chóng lấy 2 điểm vật tư kia. Sáng nay xuất phát đến Lương Thành thu thập dị bảo. 3 tiếng sau, Tô Tây theo ký ức tìm đến đây. Cây đại thụ, khu nhà máy bỏ hoang, đều khớp. Đúng là điểm vật tư đầu tiên. Tô Tây ném một viên đá vào trong. Bên trong khu nhà máy vẫn tĩnh lặng, như một thành phố chết. Trong nhà xưởng, ngổn ngang chất đầy các thùng phế liệu hóa chất. Chắc là để ngụy trang sau khi cất vật tư. Với thực lực hiện tại của cô, dễ dàng rời mấy thùng phế liệu này đi. Nhưng làm vậy chắc chắn sẽ gây tiếng động. Để cẩn thận, Tô Tây biến thành hình dạng kiến nhỏ, men theo khe hở giữa các thùng, nhanh chóng tìm được lối vào tầng hầm. Bỏ xuống tầng hầm, Tô Tây nín thở nghe ngóng động tĩnh xung quanh. Không có gì bất thường, cô lập tức hủy biến thân, lấy một chiếc đèn pin soi khắp tầng hầm. Dưới một bức tường chất đầy vật tư. Tô Tây không khách sáo, thu hết vào không gian. Xong xuôi đã hơn 10 giờ tối. Tô Tây ăn uống đơn giản, lại biến thành kiến nhỏ, men theo tường bò về mặt đất. Cô quyết định ở đây, nghỉ ngơi một đêm, sáng mai sẽ đến điểm vật tư thứ 2. Hôm sau, trời vừa tờ mờ sáng. Tiếng bước chân ngày càng gần, hình như nhắm thẳng đến đây. Chẳng lẽ là ông chủ giấu vật tư đến lấy hàng sớm? Diệp lão đại, chính là chỗ này, ông chủ của tôi. Trước đây mua không ít đồ, tôi còn giúp chuyển. Giấu trong tầng hầm của nhà máy. Mấy thùng phế liệu và đồ lặt vặt ngoài kia tôi đã đánh dấu từ trước. Giờ vẫn chưa bị xê dịch. Vật tư chắc vẫn ổn. Mấy thùng phế liệu này đều chứa đầy nước, đặc biệt cho công nhân dùng máy xếp vào, dùng để chặn lối vào.
nhẹ thì 4-50 cân, nặng thì 100-200 cân. Tôi tháng này ngày nào cũng ăn nửa gói mì tôm cầm hơi. Chưa từng no bụng. Yếu lắm. Không rời nổi đâu. Mong Diệp lão đại nghĩ cách. Dọn sạch mấy thùng phế liệu này đi. Tầng hầm giấu vật tư, lối vào ngay dưới mấy thùng này. Ngô Tổng, đừng căng thẳng. Chỉ cần anh nói thật. Chúng tôi tự nhiên sẽ không bạc đãi anh. Chúng ta dọn sạch chỗ này trước. Lấy được vật tư rồi tính. Tôi khỏe. Để tôi rời hết mấy thùng này ra. Kiếp trước, lộ trình rút lui của nhà Diệp hình như là hướng đông nam. Kiếp này, vật tư trước đó bị tôi quét sạch. Giờ vì đống vật tư này, đặc biệt vòng qua đây cũng bình thường. Chỉ tiếc là chậm một bước. Vật tư đã bị tôi thu hết vào không gian rồi. Phế liệu nhanh chóng được dọn sạch. Chính là đây, nhưng nếu ở chỗ ông chủ tôi, muốn vợ em là chỉ có thể phá cửa. Để tôi đi xuống xem sao. Tô Tây nhân lúc mọi người tập trung vào tầng hầm, lặng lẽ bò ra khỏi nhà xưởng, men theo chân tường bò ra cổng. Không ngờ vừa bò đến cạnh tường bao, Diệp lão đại đã dẫn người lao ra. Anh cả, sao thế? Lại thấy mọi người tay không? Diệp Tâm Nhu sắc mặt trầm xuống. Là Ngô Đạt lừa chúng ta. Chỗ này căn bản không có vật tư. Ngô Đạt nghe vậy giật mình. Diệp tiểu thư, tôi thật sự không lừa cô. Chỗ này đúng là có giấu không ít vật tư. Nhưng tôi cũng không biết chuyện gì xảy ra. Cửa chặn kỹ càng, mà vật tư bên trong lại biến mất. Diệp lão đại, anh biết tôi mà. Cho tôi 10 lá gan. Tôi cũng không dám lừa người. Ngô Đạt sợ hãi lau mồ hôi, ánh mắt cầu cứu nhìn vệ sĩ sau lưng Diệp lão đại. Long Hữu, anh ta và Long Lục là đồng hương. Hôm qua hai người tình cờ gặp nhau. Ngô Đạt nhìn trúng thực lực nhà Diệp gia, nhờ Long En xả uốc làm mối, dùng điểm vật tư này làm bàn đạp gia nhập đội ngũ Diệp gia. Ông chủ, nhìn dấu vết trong tầng hầm. Đúng là từng chứa lượng lớn vật tư. Chỉ là bị người ta lấy mất trước rồi. Dấu vết đó còn rất mới. Chắc là vừa bị rời đi không lâu. Anh hai, liệu có phải dị năng hệ thổ đào hầm vào không? Tôi kiểm tra rồi, tường và sàn bên trong không có dấu vết của dị năng hệ thổ. Vậy đống vật tư nhiều thế, chẳng lẽ tự dưng biến mất được? Lão đại, anh có nghĩ ra gì không? Sắc mặt đại biến. Hắn nhìn xung quanh, dị năng tinh thần lặng lẽ triển khai. Gần tường bao, Tô Tây đang cố sức bò đi. Đột nhiên nghe động tĩnh phía sau, lập tức quay người, một con nhện biến dị to bằng ngón cái, treo trên sợi tơ, lướt xuống từ trên không, lao về phía cô. Tô Tây lập tức chuẩn bị phòng ngự, nhưng con nhện đột nhiên bộp một tiếng, nổ tung mà chết. Tô Tây đồng tử co rút, không kịp nghĩ nhiều, lập tức chạy điên cuồng. Anh có từng gặp tình huống này chưa? Rõ ràng cửa chặn kỹ càng, mà vật tư bên trong lại biến mất. Diệp lão đại, anh biết tôi mà. Cho tôi 10 lá gan. Tôi cũng không dám lừa người. Diệp Minh Xuyên đột nhiên nghĩ ra gì đó, sắc mặt đại biến. Hắn nhìn xung quanh, dị năng tinh thần lặng lẽ triển khai, mà thủ phạm Tô Tây đã sớm chạy mất dạng. Phía sau con huyết ma này, đi theo một đám đen kịt. Huyết ma, xong rồi, chắc chắn tiếng động chúng ta gây ra. Đã đám huyết ma trong nhà máy, chúng vây tới rồi, mau rút lui. Anh, chuyện gì thế? Ông chủ, bên ngoài toàn huyết ma, ít nhất 3.000 con. Cái gì? Sao lại có nhiều huyết ma thế? Ra ngoài không được nữa. Chúng ta xuống tầng hầm trốn trước đã, nhanh. Lão Tam mở đường. Lão Nhị chú ý phòng ngự. Long Lục, Long Thất, Long Bát đoạn hậu. Lúc này, Tô Tây đã đến điểm vật tư thứ 2. Kho hàng phía Tây Thành, nghe nói là ông chủ chuẩn bị mở siêu thị lớn. Khi nhập hàng không thuê được khu thực phẩm, nên thuê tạm một kho ở khu nội thất để chuyển tiếp. Tô Tây đi qua khu trang sức. Cửa kho mở toang. Rõ ràng đã bị cướp sạch. Khu đồ điện gia dụng cũng có dấu vết bị lật tung, nhưng đại thể vẫn gọn gàng. Khi vào sâu khu nội thất, nhưng không thấy kho nào bị phá. Chính là đây, cửa kho đóng chặt, vật tư bên trong chắc vẫn còn. Cô biến thành kiến, bỏ qua khe cửa vào trong, thấy kho gần 1000 mét vuông. Phân loại rõ ràng chất đầy các loại vật tư. Đợt này kiếm lớn rồi. Đột nhiên, một luồng thông tin tràn vào đầu. Phát hiện sinh vật chưa biến dị. Một con mèo cam nhỏ, có chọn biến thân không? Chọn biến thân tạm thời, có thể biến thành mèo cam nhỏ trong 3 tiếng. Chọn biến thân vĩnh viễn, cần hoàn thành 2 nhiệm vụ sau, sống sót 3 ngày với hình dạng mèo cam. Tiêu diệt 10 con chuột biến dị. Hoàn thành nhiệm vụ, bạn sẽ nhận được khả năng biến thân thành mèo cam vĩnh viễn, đồng thời nhận thiên phú nâng cấp, thợ săn kỳ diệu. Là mèo cam nhỏ chưa biến dị. Ở đâu? Phát hiện sinh lực mục tiêu đang nhanh chóng suy yếu. Hãy chọn biến thân trong 10 giây. Biến thân ngay. Hiếm lắm mới gặp được sinh vật có thể biến thân. Không thể bỏ lỡ thế này.
Tô Tây biến mất tại chỗ. Xuất hiện một con mèo cam nhỏ múm mĩm. Ha ha, người đẹp thế này. Biến thành kiến thì thôi. Chân dài eo thon, biến thành mèo cũng đáng yêu thế. Đi dạo hết khu vực. Trời đã tối. Vật tư tích trữ hiện tại, đủ để Tô Tây nằm không vài năm cũng không hết. Tô Tây tìm một cây ngô đồng ven đường. Leo lên, lấy từ không gian một thanh thịt bò khô. Vừa ăn vừa quan sát xung quanh. Qua ánh trăng, một số ngôi nhà lờ mờ thấy được bóng dáng của những kẻ săn mồi. Huyết ma. Một số ngôi nhà lại nhấp nháy bóng dáng của mèo chó. Là thú cưng biến dị. Động vật biến dị có sức sát thương kinh khủng hơn huyết ma nhiều. Đây cũng là lý do cô ngủ trên cây hơn là mạo hiểm vào nhà trong bóng tối. Đến nửa đêm, bầu trời đêm yên tĩnh, đột nhiên bị một tiếng mèo kêu thảm thiết phá vỡ. Tô Tây giật mình tỉnh giấc, đứng dậy quan sát. Trong căn nhà tối đen, một luồng ánh sáng trắng dịu nhẹ lóe lên. Dị bảo, ánh sáng trắng đột nhiên biến mất. Bị ai đó thu lại, hay bị hấp thụ rồi? Giây tiếp theo, Tô Tây cảnh giác nhìn xung quanh, nhảy một phát xuống bức tường trong sân nhỏ. Đây là một khu dân cư cũ, lối cầu thang tối om, trông đáng sợ. Tô Tây không dám vào, liền bò thẳng lên tường. Bên trong nhà tĩnh lặng, tại sao ánh sáng dị bảo lại đột nhiên biến mất? Lại một tiếng mèo kêu thảm thiết, dọa Tô Tây hồn bay phách lạc, rơi thẳng từ trên không xuống. Con súc sinh này chạy nhanh thật, mèo vốn đã nhanh nhẹn. Sau biến dị, các thuộc tính lại tăng vọt, khó bắt là chắc chắn. Hừ, khó bắt thì sao, chẳng phải vẫn bị đuổi chết sao, dám ăn trộm đồ của tao. Không được, tao phải lên bắt con mèo hoang này xuống. Lột da rút gân mới hạ giận. Vậy mày nhanh lên. Bắt được mèo rồi rút nhanh. Mèo kêu to thế này, lỡ động đám huyết ma quanh đây, vây lại thì phiền. Xuống ngay đây. Trời ơi, chuyện gì thế? Con mèo chưa chết. Cắn mày à? Đi với tao, nhanh. Hai bóng người mờ ảo xuất hiện trên đầu tường. Chuyện gì xảy ra vậy? Có thứ tốt, đi theo tao là được. Thứ tốt, hỏng rồi. Chỗ con mèo trắng chết, chính là nơi tao nghỉ ngơi trước đó. Người vừa trèo lên cây, chắc chắn đã thấy dị bảo. Không được, đó là tao phát hiện trước. Không ai được cướp. Tô Tây nhảy vọt, nhanh chóng leo lên bệ cửa sổ tầng 2. Là thỏ biến dị. Nhị Long, giết con thỏ này, mai ăn thịt thỏ kho tàu. Thỏ mắt đỏ. Nỗi sợ trong lòng Tô Tây lập tức tan biến. Không thèm đập kính cửa sổ, cô lao thẳng vào luồng ánh sáng trắng trong nhà. Trong nhà có động tĩnh, có kẻ muốn ngư ông đắc lợi. Nhị Long, đừng bận tâm con thỏ nữa. Vào cướp trước đã. Mẹ nó, dị bảo biến mất rồi. Tô Tây không ngoảnh đầu, chạy điên cuồng, đến một khu văn phòng cao tầng. Xác định an toàn, Tô Tây lấy dị bảo từ không gian ra. Dị bảo hóa ra là một con hải tinh đỏ. Hải tinh là sinh vật dưới nước, hay là thử đổ nước lên xem. Cách kích hoạt dị bảo thiên kỳ bách quái. Biết đâu sự thật đơn giản thế này. Nói là làm. Tô Tây lập tức lấy một chai nước khoáng từ không gian, dùng móng mèo cào vài lỗ trên chai, rồi đổ nước lên con hải tinh. 1 giây, 2 giây, 1 phút trôi qua, không nhận được bất kỳ thông báo nào. Phương pháp sai hay cách làm sai. Tô Tây lại lấy thêm một chai nước và một cái chậu. Hải tinh sống dưới đáy biển, đặt nó vào đáy chậu chắc là được. Thời gian trôi qua từng giây, vẫn không có âm thanh thông báo. Xem ra không được rồi. Phí mất 2 chai nước, thật là tội lỗi. Đột nhiên, một tiếng vỡ giòn vang lên. Ánh sáng rực rỡ lóe lên trong chậu. Kích hoạt rồi. Tô Tây dùng móng vuốt kéo con hải tinh lên. Một luồng năng lượng tràn đầy sinh cơ tràn vào cơ thể cô. Chúc mừng bạn kích hoạt thành công dị bào hải tinh, nhận được dị năng siêu phàm tự hủy. Chỉ cần không chết, vết thương bạn nhận sẽ tự lành với tốc độ gấp 100 lần. Tay chân đứt cũng có thể tái sinh mà không để lại bất kỳ di chứng nào. Tự lành gấp 100 lần, tái sinh tay chân. Ngầu thế sao? Điều này tương đương với tăng sức chiến đấu của cô một cách gián tiếp. Hai người đối đầu, tôi đâm anh một nhát, anh mất sức chiến đấu. Anh đâm tôi một nhát, tôi nghỉ một lúc là lại chiến tiếp. Cảm giác như tự mang theo y tá vậy. Vui vẻ ăn sáng xong, ngoài trời đã sáng rõ. Tô Tây hài lòng rời đi, chạy về phía siêu thị gần đó. Súc sinh. Ai thế? Gặp mặt đã dọa chết người. Nhưng giọng nói này nghe quen quen.
Con mèo hoang chưa cai sữa mà hung dữ thế. Để xem mày nhảy nhót được bao lâu. Gã mặt ngựa cười lạnh, giơ tay về phía Tô Tây. Cây đinh sắt lớn cắm dưới đất đột nhiên rung lên bay vút, điều chỉnh hướng rồi lao thẳng vào Tô Tây. Dị năng giả tinh chuẩn, hào hán không chịu thiệt trước mất. Rút trước đã, muốn chạy. Tô Tây nổi giận, một móng đập cây đinh sắt xuống đất. Hừ, hừ. Chuyện gì thế? Gã mặt ngựa lại dùng dị năng điều khiển một chiếc xe phế liệu bên đường. Thân xe rung lên ầm ầm. Dị năng của hắn không biến mất. Là con mèo này có vấn đề, nhìn chỉ như mèo con 2-3 tháng tuổi. Mà lại có thể chống lại dị năng của tao. Hừ, tao lại thấy vẻ khinh bỉ trên mặt một con mèo. Tô Tây dùng sức ném cây đinh sắt ra, nhắm thẳng vào bụng gã mặt ngựa. Muốn biến tao thành nhím? Tao khoét lỗ trên người mày trước. Ngay cả tao cũng chỉ đâm cây đinh xuống đất được 3 phân. Con mèo con này lại có thể cắm cả cây đinh xuống đất. Sức mạnh này lớn cỡ nào? Gã mặt ngựa kinh hãi, nhất thời quên phản kích. Tô Tây nhân cơ hội nhảy vài bước, lao mạnh vào gã mặt ngựa. Gã mặt ngựa hoảng loạn giơ tay cản. Dị năng giả tấn công tầm xa, để bị áp sát thì phế thế này sao? Tiếng hét của Nhị Long vang lên như sấm giữa trời quang. Tô Tây đột nhiên nhớ ra, tại sao giọng này lại quen tai? Hóa ra là hai gã tối qua. Đúng là oan gia ngõ hẹp, có thù cướp dị bảo. Gã này càng không thể giữ lại. Kẻo sinh chuyện sau này. Tô Tây giơ móng mèo, dùng toàn lực đập xuống. Súc sinh, mày dám? Hơn chục cây đinh thép lơ lửng trên không, nhắm vào Tô Tây lao tới như tên lửa. Cùng lúc, một mũi tên nước bắn tới. Đôi mắt to của Tô Tây xoay tròn, nhảy vọt xuống. Không!